Cách đây tầm chục năm, cái thời mà Internet còn chậm gì, chưa chạy băng băng như chó chạy ngoài đồng như bây giờ, các ông có còn nhớ lúc đó mình đang chơi game gì không? Với Mi Game tôi thì món ăn tinh thần không thể thiếu trên chiếc PC cùi bắp chính là tuyển tập game của PopCap. Từ bắn trứng khủng long, nuôi cá, xếp kim cương, từ cái trò cá lớn ăn cá bé, đây là cả một bầu trời ký ức của Mi Game tôi đấy. Nhưng mà trong đó có một tựa game PopCap nổi bật hơn tất cả, đó chính là Plants vs Zombies. Mà cái game này có câu chuyện quái gì đâu mà có giả thuyết. Nhầm to rồi bạn tôi ơi, game này cũng không những có câu chuyện mà nó còn cực kỳ nhiều tình tiết bí ẩn luôn cơ. Sẽ ra sao nếu tôi nói rằng lũ zombie hoàn toàn vô tội, còn trùm phản diện thật sự là kẻ đã giúp đỡ anh em trong suốt quá trình chơi? Nghe sặc mùi xạo lìn đúng không? Thì đúng như vậy chứ còn gì nữa. Giờ thì hãy ngồi ngay ngắn và đội mũ bảo hiểm cho chắc để chuẩn bị cho những pha bò cua cực gắt đến từ Mi Game nhé. Sau đây sẽ là những giả thuyết ảo loi nhất mà anh em từng nghe qua về Plants vs Zombies. Let's go! Lưu ý, khoảng hơn 80% những điều sắp tới đây đều là mình chém gió theo logic vặn vẹo của cái đứa viết name video này. Xem chưa vui, không vui thì đợi khi nào vui rồi xem nhé. Trước khi đi vào phần giả thuyết thì mình cũng sẽ nói qua một chút về dòng game Plants vs Zombies. Vào những năm 2008 thì PopCap Games khi đó chỉ là một nhà phát triển game tí hon, được biết đến với những tựa game giải trí nhẹ nhàng. Cái gì dễ quá thì làm mãi cũng chán, thế là giám đốc sản xuất của PopCap Games, Geoff Fan đã quyết định lên kế hoạch sản xuất một tựa game cân bằng được hai yếu tố là ghê rợn và dễ thương. Và tựa game này phải mang tính chiến thuật, có não một chút để những game thủ kỳ cựu khi chơi không thấy chán, đồng thời cũng không đòi hỏi quá nhiều kỹ năng để ai cũng có thể chơi được. Và cuối cùng, ông quyết định chọn dòng game thủ thành, lấy cảm hứng từ tựa game nuôi cá trước đó của PopCap là Insaniquarium, cũng như là một số map thủ thành của Warcraft 3. Anh em nào có chơi trò nuôi cá rồi thì sẽ thấy là Plants vs Zombies đã vay mượn một ít lối chơi từ tựa game này. Ví dụ như trong trò nuôi cá, càng về sau anh em sẽ mở được những loại cá xịn hơn. Tương tự như trong Plants vs Zombies, sẽ có những loại cây mới xuất hiện trong những màn chơi sau. Đồng thời trước khi bắt đầu một màn chơi, anh em sẽ phải chọn loại cây nào mình được mang theo trong màn chơi đó. Đây cũng là một yếu tố khác học theo từ trò nuôi cá. Mỗi màn cũng giới hạn số loại cá mà anh em được dùng trong màn. Cuối cùng, Plants vs Zombies ra mắt vào ngày 5 tháng 5 năm 2009 trong sự đón nhận nồng nhiệt của cộng đồng game thủ thế giới. Tựa game nhận được cơn mưa lời khen từ các tạp chí game danh tiếng với số điểm cao chót vót 87/100 từ Metacritic. Plants vs Zombies cũng trở thành tựa game bán chạy nhất lịch sử của hãng PopCap. Chính nhờ thành công của tựa game, PopCap đã được ông lớn EA để ý và mua lại vào năm 2011 trong thương vụ trị giá hơn 650 triệu đô. Với tiềm lực của EA thì PopCap sau đó biến Plants vs Zombies trở thành con gà đẻ trứng vàng với hàng loạt phần tiếp theo được sản xuất như là Plants vs Zombies 2, Garden Warfare và Plants vs Zombies Heroes. Nãy giờ là mình dạo đầu thôi nhá, giờ mới là vào phần chính đây này. Cơ mà một cái game chỉ có cây cỏ bắn nhau với zombie cho qua màn thì thế quái nào mà có câu chuyện được nhở? Mình xin đính chính là game có câu chuyện hẳn hoi, chỉ đơn giản là bản thân tựa game lẫn người chơi đều chả quan tâm tới thôi. Đã bao giờ anh em thắc mắc là lũ zombie từ đâu ra chưa? Rồi tại sao lũ cây cỏ lại có thể chiến đấu? Cha nội điên điên Crazy Dave là ai? Rồi tại sao thằng trùm John Boss ăn gì mà não to thế? Để nắm được những gì xảy ra trong thế giới của PvZ, anh em cần phải nắm được thứ tự của các phần game. Đầu tiên là PvZ phần 1, nơi câu chuyện vẫn còn ở mức chấp nhận được trước những thứ xạo lìn trong PvZ phần 2 bắt đầu xảy ra. Như anh em có thể thấy thì dòng thời gian trong PvZ phần 2 đã bị Crazy Dave xáo trộn hoàn toàn, nhưng Garden Warfare 1 lại không nhắc gì tới sự việc này nên chúng ta sẽ cho nó xen vào giữa phần 1 và phần 2. Và cuối cùng sẽ là Garden Warfare 2, nơi anh em tiếp tục du hành thời gian đến khắp nơi trong lịch sử nhân loại. Thật ra là còn PvZ 2 phiên bản dành riêng cho thị trường Trung Quốc với PvZ Heroes nữa, nhưng mà tôi sẽ không đề cập trong video này vì tôi không biết tiếng Trung Quốc và tôi cũng không thích chơi game thẻ bài nên cũng không biết PvZ Heroes nó ra ngô ra khoai thế nào nữa. Giờ đi vào phần phân tích game đầu tiên nhé. Như mình đã nói ở trên thì bản thân tựa game cũng chả thèm giải thích cho chúng ta biết chuyện quái gì đang xảy ra. Anh em cứ việc trồng cây rồi để cho nó bắn mấy con zombie thôi, cũng không cần phải quan tâm gì khác. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn, chúng ta sẽ thấy một số manh mối do PopCap cài cắm vào trong game, góp phần lý giải được những sự việc trong game. Đầu tiên, nếu nhìn kỹ vào những ô để mua cây, anh em sẽ thấy dòng chữ Bloom and Doom Seed Co. Trong chế độ iZombie, nơi anh em sẽ được điều khiển những con zombie, dòng chữ này lại tiếp tục xuất hiện trên những ô để mua zombie. Điều này chứng tỏ những cái cây và lũ zombie đều có chung một nguồn gốc, đó là công ty hạt giống Doom và Bloom. Vậy công ty này thực chất là gì? Sau khi tìm nát cả game thì tôi đã phát hiện ra là mấy ông chú lười biếng ở PopCap không hề cung cấp bất kỳ thông tin nào về công ty này trong game, nên là tôi sẽ mượn đỡ cái tiểu sử công ty Bloom và Doom mà tôi lượm lặt được trên mạng nhé.
Công ty hạt giống Doom và Bloom được thành lập bởi Jake Bloom và Philosi Doom vào ngày 15 tháng 9 năm 1957. Trước khi thành lập công ty riêng, cả hai từng là kỹ sư sinh học làm việc cho công ty Plant Life, và giám đốc Plant Life chính là tiến sĩ Edgar, cha của tiến sĩ John Boss. Anh em nào quên thì tiến sĩ John Boss chính là chùm cuối của các phần game PvZ đấy. Plant Life cũng là nơi phát minh ra loại phân bón Plant Food, tức là cái lá xanh xanh mà anh em dùng để tăng lực cho mấy cái cây trong PvZ phần 2 ấy. Sau khi làm việc ở Plant Life được 15 năm, Doom và Bloom quyết định tách ra và lập công ty riêng, với ý định cạnh tranh ngược lại với công ty Plant Life, và đó cũng là lý do công ty hạt giống Doom và Bloom ra đời. Và ở đây, cả hai đã phát minh ra một loại hóa chất có thể biến những cái cây vô tri vô giác thành một sinh vật sống. Đó cũng chính là những cái cây anh em trồng trong game đấy. Chúng đều là sản phẩm của công ty hạt giống Doom và Bloom. Vậy còn nguồn gốc của những con zombie thì sao nhỉ? Anh em có để ý rằng trong suốt các phần game, Crazy Dave là người duy nhất còn sống mà chúng ta được gặp không? Những người khác không hóa thành zombie thì cũng bị chúng ăn thịt cả rồi. Và tôi có một giả thuyết khác về chuyện này, rằng Crazy Dave không phải may mắn sống sót mà chính hắn ta là người gây ra thảm họa zombie. Trong suốt quá trình chơi game, anh em sẽ thấy Crazy Dave luôn bị ám ảnh bởi chiếc bánh kẹp taco và cả việc làm vườn nữa. Tôi xin mạnh dạn đoán rằng Crazy Dave là một nhà môi trường bị cuồng tín. Hắn ta đã đột nhập vào công ty hạt giống Doom và Bloom để đánh cắp hóa chất nhằm tạo ra một đội quân cây cỏ quét sạch loài người. Như thế vừa bảo vệ được môi trường, lại vừa loại bỏ được hết những ai muốn giành ăn bánh taco của hắn ta. Nhưng Dave không ngờ rằng khi loại hóa chất này tiếp xúc với cơ thể người, nó sẽ khiến họ biến thành zombie. Trước diễn biến bất ngờ này, Dave buộc phải tìm kiếm sự giúp đỡ từ những người khác để chống lại lũ zombie. Và người đó không ai khác chính là chúng ta, những người chơi Plants vs Zombies. Vậy Crazy Dave là người xấu à? Xin thưa, hắn không những xấu mà còn xấu vờ lờ luôn ấy. Những con zombie nhìn vậy thôi chứ hoàn toàn vô tội anh em ạ. Để mi-game tôi chứng minh cho sự xấu xa không ai bằng của Crazy Dave nhá. Đầu tiên, trong suốt quá trình chơi, kẻ duy nhất muốn hại chết anh em chính là Crazy Dave, chứ không phải là lũ zombie. Ngoài mặt thì ra vẻ giúp đỡ, chứ trong lòng hắn luôn muốn trừ khử anh em. Thay vì cho anh em dùng những loại cây xịn ngay từ đầu, hắn lại giấu giếm chúng đến tận những màn cuối cùng, bắt anh em phải tự xoay sở bằng những loại cây cơ bản hết sức cùi bắp. Tiếp theo, hắn ép anh em phải giới hạn số lượng cây được mang theo, bắt anh em phải vắt óc suy nghĩ là mình cần mang theo loại cây nào. Thay vì được mang theo hết những loại cây mạnh, anh em phải buộc đưa ra lựa chọn, và khả năng cao là anh em sẽ chọn thiếu và bị lũ zombie càn quét ngay sau đó. Muốn mang theo nhiều cây hơn hay là mua những vật dụng hữu ích hơn, anh em phải mua bằng tiền mà vất vả mình mới kiếm được. Mà thử nghĩ xem, giữa cơn đại dịch zombie, tiền bạc lại chả vô dụng vờ lờ, bởi kinh tế thị trường lúc này làm gì còn nữa. Tôi cũng không biết là ông Crazy Dave này lấy tiền của mình xong để làm gì nữa. Thêm vào đó, Crazy Dave còn lừa anh em mua cây nấm nam châm màu vàng, một loại cây không hề có tác dụng gì khi chiến đấu. Muốn trồng cây nấm vàng này, anh em phải trồng nó lên cây nấm đỏ. Trong khi nấm đỏ là một loại cây vô cùng hữu dụng giúp anh em vô hiệu hóa những con zombie mang xô, cầu thang hay là cửa sổ, thì cây nấm vàng chỉ giúp anh em nhặt tiền thôi. Nên nếu lỡ mà gặp mấy con zombie kia, anh em chỉ có nước phát khóc. Ngoài ra, hắn ta còn bắt anh em làm những việc rất chi là khó hiểu, như là bắt anh em lao vào cận chiến với lũ zombie bằng búa gỗ. Hắn ta còn bắt những con zombie bỏ vào lọ rồi dụ anh em đập vỡ chúng. Lỡ mà đập sai là anh em sẽ bị những con zombie áp đảo mà không còn cách nào phản kháng cả. Đấy là còn chưa kể đến chế độ iZombie, nơi Crazy Dave giúp cho lũ zombie luyện tập những chiến thuật tấn công ngôi nhà của anh em. Mà phần thưởng của chế độ này là gì? Lại là những đồng tiền vô nghĩa. Và cuối cùng, Crazy Dave cưỡng đoạt mất chiếc bánh taco mà anh em vừa cất công tìm được. Đây là một loại thực phẩm ăn được duy nhất trong suốt cả game mà hắn ta lại ăn sạch xanh xanh, không chừa một tẹo nào cho anh em cả. Đổi lại anh em chỉ được một viên kim cương, mà kim cương giữa đại dịch zombie thì khác gì viên sỏi ven đường cơ chứ. Mà anh em cũng đừng nói là mình có thể ăn mấy cái cây nhá. Chúng giờ là những sinh vật sống rồi và còn cực kỳ nguy hiểm nữa. Để tôi lấy một vài ví dụ cho anh em thấy mấy cái cây này nguy hiểm như thế nào. Như trái ớt nẹt lửa này, nó có khả năng đốt bất kỳ con zombie nào thành tro bụi. Mà anh em biết nhiệt độ cần thiết để đốt xương thành tro là bao nhiêu không? Trên dưới 1500 độ C đấy nhá. Ngay cả đến loại cây cơ bản nhất, cây đậu cũng nguy hiểm nốt. Chúng có thể bắn bay đầu một con zombie, mà lực để bắn bay đầu như vậy phải cỡ 7000 Newton, tương đương một vật thể bay vào đầu anh em với vận tốc 130 km/h. Thế nên, anh em còn có dám đụng tới mấy cái cây này nữa hay không? Ok, vậy là nãy giờ chúng ta đã phân tích sự độc ác xảo quyệt của Crazy Dave. Vậy còn tên trùm John Boss thì sao? Tôi có thể khẳng định rằng John Boss là người duy nhất âm thầm giúp đỡ anh em trong suốt quá trình chơi. Để tôi phân tích cho anh em nghe. Đầu tiên, hắn rất nhân từ với chúng ta. Thay vì cử một đội quân hùng hậu ngay từ đầu, hắn chỉ đem tới một vài con zombie quèn. Hãy hình dung nếu ngay từ vòng đầu tiên, John Boss mang ra chừng mấy con zombie khổng lồ, thì anh em chỉ có nước chịu chết thôi. Hắn ta luôn luôn cho anh em cơ hội chiến thắng bằng cách cho anh em biết trước trong màn sắp tới sẽ có những loại zombie nào xuất hiện.
Zomboss còn chu đáo tới mức giấu trong người lũ zombie tiền và những loại cây mới. Hắn ta chẳng khác gì ân nhân, giúp cho anh em dễ thở hơn trong những màn sau, đồng thời có tiền để mua đồ với giá cắt cổ từ Crazy Dave. Không những thế, thay vì cho nguyên đàn zombie kéo tới một lượt, hắn lại chia chúng thành nhiều nhóm nhỏ để anh em có thêm thời gian chuẩn bị. Và ở cuối màn, khi anh em đã bố trí đội hình xong xuôi hết rồi, hắn ta mới cử đàn zombie đông đúc tới. Ngoài ra trong lúc chơi, mỗi khi đàn zombie chuẩn bị kéo tới, anh em sẽ nghe câu nói quen thuộc vang lên: The zombies are coming. Vì là những con zombie không hề có khả năng diễn đạt thành câu cú hoàn chỉnh, người nói câu này chắc chắn là Zomboss. Anh em thấy chưa? Làm gì có kẻ thù nào mà lúc nào cũng thông báo chúng ta trước khi tấn công cơ chứ? Rõ ràng, Zomboss là đồng minh chứ không phải là kẻ thù của chúng ta đâu. Nhìn vào tạo hình, rõ ràng Zomboss khác hẳn với những con zombie còn lại. Với một bộ não to tướng, rõ ràng hắn biết suy nghĩ thấu đáo và làm chủ được hành động của bản thân. Còn Crazy Dave rốt cuộc chỉ là một kẻ điên loạn, ham ăn và ích kỷ. Sang đến PvZ 2, sự điên rồ của Dave còn nâng lên một tầm cao mới. Crazy Dave lôi kéo người chơi vào một chuyến du hành xuyên thời gian chỉ vì một chiếc bánh taco. Anh em phải trải qua bao nhiêu tình huống sinh tử, rốt cuộc cũng chỉ để thỏa mãn cơn phàm ăn của hắn ta. Chuyến du hành này cũng đẻ ra vô số hệ lụy nghiêm trọng, khiến dòng thời gian bị xáo trộn hoàn toàn. Giờ đây, cơn đại dịch zombie tràn lan khắp lịch sử nhân loại từ thời tiên sử cho tới Ai Cập cổ đại và thời Trung Cổ. Còn Zomboss thì sao? Ngoài mặt thì lúc nào cũng muốn ăn não của anh em, nhưng mục đích thật sự của hắn ta lại là ngăn chặn Dave ăn chiếc bánh taco một lần nữa. Để tôi giải thích cái chỗ một lần nữa này cho anh em nghe nhé. Ở đầu game, Crazy Dave đã ăn chiếc bánh taco cuối cùng còn sót lại trên thế giới. Giờ thì không còn taco để thỏa mãn cơn đói của hắn. Crazy Dave đã chế tạo ra chiếc máy thời gian để quay về quá khứ và ăn chiếc bánh taco đó thêm một lần nữa. Anh em có biết nếu chuyện này xảy ra, nó sẽ gây ra một hậu quả nghiêm trọng như thế nào không? Nó sẽ tạo ra một vòng lặp thời gian vĩnh cửu khi Crazy Dave cứ ăn và cứ quay về quá khứ để ăn tiếp. Sự liên tục của không gian và thời gian sẽ bị phá vỡ và toàn bộ vũ trụ sẽ tiêu tùng. Và rất may là Crazy Dave đã chỉnh quá tay khiến hắn ta quay về tới thời kỳ Ai Cập cổ đại. Trước sự tồn vong của vũ trụ, Zomboss cũng phải tạo ra cỗ máy thời gian và quay về quá khứ để ngăn chặn Crazy Dave. Nên là bất kỳ thời điểm nào trong quá khứ mà Crazy Dave xuất hiện, từ Ai Cập, tiền sử cho tới Trung Cổ, Zomboss đều theo sát không rời, bằng mọi giá không cho Crazy Dave ăn được chiếc bánh taco. Bằng chứng cho giả thuyết của tôi là ở màn mua đến đây ngày thứ 34, lúc này Zomboss đã bắt kịp Crazy Dave. Hắn ta bảo Dave rằng, mày không thể ăn được cái bánh taco này thêm một lần nữa đâu. Thay vào đó, Zomboss đề nghị cho Crazy Dave ăn một món khác, taco kẹp bánh quế. Rõ ràng Zomboss đang muốn ngăn chặn Crazy Dave tạo nên vòng lặp thời gian. Rất may Crazy Dave đồng ý ăn chiếc bánh của Zomboss, vũ trụ vì thế cũng được an toàn. Anh em gọi một kẻ sẵn sàng đưa toàn bộ vũ trụ vào chỗ chết chỉ vì ham muốn của bản thân là gì? Nếu không phải là một kẻ phản diện độc ác, tàn nhẫn thì tôi cũng không biết phải gọi là gì luôn. Crazy Dave rõ ràng là một kẻ như vậy rồi. Anh em chắc cũng thắc mắc một kẻ điên loạn như Crazy Dave làm sao có đủ khả năng làm một chuyện như vậy nhỉ? Tôi xin được nhắc lại, hắn ta là Crazy Dave chứ không phải là Stupid Dave đâu nhá. Điên thì điên thật, nhưng chúng ta cũng không thể phủ nhận Crazy Dave là một thiên tài và có khả năng thao túng người khác vô cùng ghê gớm. Cứ Crazy Dave nằm ở ngoài đời thì chắc cũng phải ngang ngửa Mark Zuckerberg hay Elon Musk chứ chả đùa. Theo mi game tôi thì một người có khả năng chế ra cỗ máy thời gian từ một chiếc xe tải, đồng thời tích hợp cho nó một hệ thống AI tối tân thì chắc chắn là thiên tài, không thể cãi được. Nên là tôi có thêm một giả thuyết nữa là Crazy Dave và Zomboss là bạn của nhau. Trong màn cuối của PvZ phần 1, Crazy Dave bị lũ zombie bắt cóc, nhưng đến cuối cùng, sau khi đánh bại Zomboss xong thì chúng ta gặp lại Dave không chút sứt mẻ nào. Điều này có nghĩa là trong suốt thời gian bị bắt cóc, lũ zombie không hề làm hại Dave. Tiếp theo trong PvZ phần 2, Zomboss gọi Crazy Dave là David. Cho anh em nào chưa biết thì tên thật của Crazy Dave là David Blazing. Gọi nhau bằng tên cúng cơm, không phải bạn bè thì còn là gì nữa. Thêm một thông tin nữa là ở bên Mỹ, người ta hay gọi những thanh niên chuyên cần là pothead. Pot dịch ra cũng có nghĩa là cái nồi, và Crazy Dave thì lúc nào cũng đội cái nồi lên đầu cả. Thêm vào đó, họ của Crazy Dave nghĩa là Blazing, và thành ngữ 420 Blazing ám chỉ việc hút cần sa. Nên là cũng có một khả năng những sự kiện trong cả series Plants vs Zombies chỉ là do Crazy Dave tưởng tượng ra khi đang phê cần mà thôi. Nãy giờ thì nói về Crazy Dave cũng nhiều rồi, vậy còn tiến sĩ Zomboss thì sao? Thân phận thực sự của hắn ta là gì? Theo thông tin từ nhà sản xuất, thì ngoài trình độ kỹ sư, sáng chế thượng thừa, thì Zomboss còn có cả bằng tiến sĩ ở bộ môn tử vong học, tức là chuyên nghiên cứu về cái chết. Từ thông tin này, tôi suy luận ra Zomboss chắc hẳn là một trong số những người sống sót cuối cùng trên thế giới. Biết rằng không thể cứu vãn tình hình được nữa, hắn ta đã dùng những kiến thức tử vong học để tự biến mình thành zombie, nhưng vẫn giữ lại được bộ óc thiên tài của mình. Nhờ đó, Zomboss có thể điều khiển được lũ zombie theo ý mình.
Theo Mi Game thì hắn ta cho tay sai tấn công Crazy Dev là vì cay cú thôi. Một tay hắn ta hủy hoại cả thế giới thì ai còn sống mà chả cay. Ngoài ra theo tôi, Zomboss còn là một chuyên gia về ngôn ngữ. Nếu anh em để ý thì trong PvZ phần 2, mỗi khi qua một thế giới mới, Zomboss sẽ sử dụng một kiểu ngôn ngữ khác nhau để nói chuyện với anh em. Cụ thể, ở map Dark Ages, vốn lấy bối cảnh thời Trung Cổ, Zomboss sẽ sử dụng tiếng Anh cổ với những từ ngữ đặc trưng như Thai hay Thine. Ở map Big Wave Beach, hắn sẽ sử dụng rất nhiều từ lóng của dân lướt sóng, còn ở Frostbite Caves, Zomboss sẽ sử dụng ngôn ngữ của người thời tiền sử. Đến map Neo Mixtape Tour, vốn dựa trên nước Mỹ thập niên 80, hắn ta sẽ nhắc tới tên của những bài hát nổi tiếng của thập niên này như Never Gonna Give You Up của Rick Astley. 3 map mà Zomboss sẽ nói chuyện bình thường là Lost City, Jurassic Mars và Modern Day. Bối cảnh Lost City nhiều khả năng được lấy cảm hứng từ những cuộc thám hiểm Nam Mỹ vào thế kỷ 19, nên là ngôn ngữ thời đó cũng không khác gì bây giờ. Còn map Modern Day cũng tương tự, lấy bối cảnh là thời hiện đại nên cũng không có gì khác biệt. Còn ở map Jurassic Mars thì xảy ra tuốt kỷ Jura, toàn khủng long chưa có loài người nên Zomboss phải nói chuyện bình thường thôi. Ok, trên đây là giả thuyết của Mi Game về thế giới của Plants vs Zombies. Anh em thấy ấn tượng không? Hay ho không? Chém phát nào ai phát đó không? Thấy hay thì nhớ để lại comment ủng hộ tôi cái. Không thì muốn tôi làm về bất kỳ chủ đề gì hay về con game nào mà mấy ông ưa thích cũng nhớ để lại comment cho tôi biết. Và đừng quên khung giờ 18 giờ ngày thứ hai từ 6 mỗi tuần để đón chờ video mới của tụi mình nhé. Nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên nhấn like, share cũng như subscribe cho kênh Mi Game để bọn mình có thêm động lực làm thêm nhiều video cho anh em nữa. Chứ chém gió mệt lắm mà mấy ông không ủng hộ thì mai mốt có kêu gì tôi cũng kệ đấy. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.